Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Thế giới hôm nay với các tin tức quốc tế đáng chú ý sau. Diễn biến đáng chú ý trong xung đột tại Đông Âu ngày 16 tháng 12. Nga tiếp tục đợt tập kích quy mô lớn nhằm vào cơ sở hạ tầng của Ukraine, khiến chính quyền Kiev ngay sau đó phải ban bố tình trạng khẩn cấp về năng lượng trên khắp đất nước. Trong khi các chính phủ phương Tây hợp lực với mong muốn giúp Ukraine đánh bại Nga, thì mới đây ông Henry Kissinger, cựu Ngoại trưởng Mỹ, cảnh báo việc Nga suy yếu sẽ khiến trật tự thế giới bị đảo lộn. Ở một diễn biến khác, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko nói rằng việc luôn giữ mối quan hệ tốt đẹp với Nga đã giúp nước này tránh được kịch bản như Ukraine hiện nay. Trong khi đó, Thủ tướng Anh bất ngờ ra lệnh thanh tra các khoản viện trợ cho Ukraine. Đáng chú ý, một quan chức của Nga ở châu Phi vừa trở thành mục tiêu của một âm mưu ám sát. Thông tin được truyền thông đăng tải sau vụ việc Tổng tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Ba Lan phải nhập viện vì một món quà nhận được từ Ukraine phát nổ. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác, Mexico sắp đạt được thỏa thuận cấm nhập khẩu ngô biến đổi gen với Mỹ. Diễn viên Hollywood Angelina Jolie rời UNSCR sau 20 năm. Mẹ đỡ đầu của Thái tử William công khai xin lỗi vì hành vi phân biệt chủng tộc. Vỡ thủy cung đứng lớn nhất thế giới ở Đức. Hình ảnh của Messi phủ khắp quê nhà trước thềm chung kết World Cup Qatar 2022. Mỗi ngày một câu chuyện, hình ảnh đặc sắc hôm nay sẽ là khoảnh khắc người dân Ukraine làm bánh quy Giáng sinh trong hầm trú ẩn, hiện đang gây sốt mạng xã hội. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay, ngày 17 tháng 12. Như thường lệ, phần đầu của chương trình sẽ là những tin tức đáng chú ý về xung đột tại Đông Âu. Thưa quý vị, vào cuối ngày 16 tháng 12 theo giờ địa phương, Ukraine tiếp tục chứng kiến một đợt tập kích quy mô lớn mới của Nga nhằm vào các cơ sở hạ tầng quan trọng. Ngay sau đó, Tập đoàn Năng lượng thuộc sở hữu nhà nước Ukrenergo của Ukraine đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp về năng lượng trên khắp cả nước. Theo thông báo của Ukrenergo, công suất phát điện của Ukraine đã giảm hơn 50% sau cuộc công kích của Nga và điều này có thể gây ra tình trạng mất điện hệ thống. Tuy nhiên, Ukrenergo đã dỡ cảnh báo vào cùng ngày sau khi hệ thống điện, nước và sưởi ấm dần được phục hồi tại các khu vực bị ảnh hưởng như thủ đô Kiev, tỉnh Poltava và tỉnh Kirovohrad. Trong đợt tập kích quy mô lớn thứ 7 từ ngày 10 tháng 10, Nga đã bắn 76 tên lửa nhằm vào cơ sở hạ tầng năng lượng trên khắp Ukraine. Theo Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, nước này đã đánh chặn 60 quả trong số đó. Đến nay, quân đội Nga chưa lên tiếng về đợt không kích mới ở Ukraine hôm 16 tháng 12. Trong khi đó, một bài luận được xuất bản gần đây, cựu Ngoại trưởng Mỹ Henry Kissinger đã cảnh báo rằng việc Nga bị giảm sút sức mạnh sau cuộc xung đột ở Ukraine sẽ để lại hậu quả tiêu cực đối với toàn thế giới. Tạp chí The Spectator đã xuất bản bài luận của ông Kissinger có tựa đề Làm thế nào để tránh một cuộc chiến tranh thế giới mới. Trong đó, cựu Ngoại trưởng Mỹ đã đưa ra một số ý kiến về cuộc xung đột ở Đông Âu. Ông cho rằng xung đột Nga-Ukraine là đang phá hoại sự ưu tú của châu Âu. Ông Kissinger cho biết, trong Thế chiến thứ nhất, các quốc gia châu Âu đã tự tàn phá lẫn nhau. Tổng thống Mỹ khi đó là Woodrow Wilson đã đưa ra quyết định trì hoãn một cuộc đàm phán hòa bình cho đến sau cuộc bầu cử tổng thống. Kết quả là 2 triệu người thiệt mạng và chiến tranh tiếp tục kéo dài sau đó, khiến châu Âu mất nhiều thập kỷ để trở lại trạng thái cân bằng. Cựu Ngoại trưởng cảnh báo rằng điều tương tự không được phép xảy ra ở Nga vì sự cân bằng của trật tự thế giới sẽ bị đảo lộn. Nhiều quan điểm cho rằng Nga nên bị suy yếu sau cuộc chiến ở Ukraine. Nhưng ông Kissinger phản bác điều này. Ông cho rằng Nga đã có những đóng góp quyết định cho trạng thái cân bằng toàn cầu sau 2 cuộc chiến tranh thế giới. Vai trò lịch sử của quốc gia này không bị xem nhẹ. Kể cả trong trường hợp Moscow rút quân và Ukraine tuyên bố chiến thắng, thì Nga vẫn là một cường quốc hạt nhân. Nếu bị suy yếu sau xung đột, lãnh thổ rộng lớn của Liên bang Nga rất dễ trở thành một nơi xảy ra những tranh chấp khác. Belarus là một đồng minh thân cận của Nga và luôn giữ mối quan hệ thân thiện, cởi mở với chính quyền Moscow. Điều này đã giúp nước này tránh được những nguy cơ bùng phát quân sự giữa hai nước. Đây là lời nhận định được Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đưa ra hôm 16 tháng 12.
Theo hãng tin BRTA, trong cuộc họp liên quan đến mối quan hệ Nga-Belarus, ông Lukashenko đã phát biểu: "Chúng tôi sẽ không đối đầu với Nga. Đây là quốc gia gần gũi với Belarus nhất. Khi có nắm quyền, chính phủ của tôi sẽ tiếp tục theo xu hướng này. Nếu không thì mọi thứ sẽ xảy ra giống như ở Ukraine hiện nay." Kể từ khi Moscow tiến hành hoạt động quân sự đặc biệt vào cuối tháng 2 ở Ukraine, Belarus đã nổi lên như một trong những đồng minh chiến lược thân cận nhất của Nga. Tổng thống Lukashenko đã công khai ủng hộ ông Putin, thậm chí cho phép quân đội Nga tiến vào Ukraine từ biên giới Belarus. Ông Lukashenko nói, nếu Liên bang Nga coi Belarus là một quốc gia đồng minh có chủ quyền và hoàn toàn độc lập, chúng tôi sẵn sàng xây dựng các mối quan hệ tốt đẹp. Trong vài tháng qua, có nhiều luồng ý kiến cho rằng Belarus sẽ can thiệp quân sự vào xung đột Nga-Ukraine. Và chính quyền Kiev cũng đã tuyên bố nếu Minsk nhúng tay vào thì sẽ nhận lại sự đáp trả gay gắt từ Ukraine. Cùng chuyển sang các thông tin khác về xung đột Nga-Ukraine, theo nguồn thạo tin mà BBC ghi nhận, Thủ tướng Anh, ông Rishi Sunak đã yêu cầu đánh giá các khoản tài trợ dành cho Ukraine. Động thái này làm dấy lên lo ngại rằng London có thể sẽ khiến quá trình cung cấp hỗ trợ cho Kiev bị gián đoạn. Nguồn tin giấu tên cho hay, đợt kiểm tra sẽ xem xét cách Ukraine sử dụng các nguồn cung cấp quân sự do Anh Quốc gửi đến. Nguồn tin nói, đây là hoạt động xem xét những gì chúng tôi đã chuyển giao. Khi bắt đầu viện trợ, cựu Thủ tướng Boris Johnson đã hết lòng hỗ trợ quân sự cho Kiev. Tuy nhiên, Thủ tướng đương nhiệm Sunak lại muốn xem xét chính sách ngoại giao. Trước đó, tình báo Vương quốc Anh tiết lộ rằng quân đội Nga đang dần cạn kiệt vũ khí. Tham mưu trưởng quốc phòng Đô đốc Sir Tony Radakin đã nói rằng ưu thế trên chiến trường Đông Âu sẽ thuộc về Ukraine. Nguồn tin nói thêm, chúng tôi đã thúc đẩy Mỹ tiếp tục viện trợ quân sự cho Ukraine. Chúng tôi không muốn Thủ tướng Rishi Sunak tỏ ra thận trọng với vấn đề này như Tổng thống Joe Biden trong thời gian gần đây. Nước Anh muốn ông Sunak ủng hộ Ukraine hết lòng như ông Johnson đã từng làm. Sau khi trở thành Thủ tướng từ cuối tháng 10, ông Sunak đã từng cam kết sẽ tiếp tục sát cánh cùng Ukraine. Tháng 11 vừa qua, ông cũng đã đến thủ đô Kiev để hội đàm trực tiếp với Tổng thống Zelensky. Các phương tiện truyền thông hôm 16 tháng 12 đồng loạt đưa tin Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA đã từ chối yêu cầu của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky về việc xuất hiện trong trận chung kết World Cup thông qua hình thức trực tuyến. Theo CNN, Tổng thống Zelensky đã đề nghị được chia sẻ thông điệp về hòa bình thế giới trước trận đấu giữa đương kim vô địch Pháp và Argentina tại sân vận động Lusail, Qatar. Sự kiện ước tính thu hút hàng trăm triệu người trên thế giới theo dõi. Tuy nhiên, lời yêu cầu đã bị FIFA thẳng thừng từ chối, khiến văn phòng Tổng thống Zelensky vô cùng ngạc nhiên. Đây không phải là vấn đề chính trị đầu tiên mà Liên đoàn bóng đá thế giới giải quyết trong suốt kỳ World Cup năm nay. Trước đó, FIFA đã phải giải quyết việc một số đội bóng châu Âu nhất quyết đeo băng đội trưởng One Love trong các trận đấu để ủng hộ quyền LGBT. Đến nay, FIFA luôn thể hiện lập trường rõ ràng về việc không để chính trị xen vào bóng đá. Trước khi vòng chung kết World Cup 2022 khởi tranh, Chủ tịch FIFA Gianni Infantino đã kêu gọi Nga và Ukraine ngừng bắn trong thời gian đấu trường bóng đá danh giá lớn nhất hành tinh này diễn ra. Trong khi đó, kể từ khi xung đột ở Ukraine nổ ra, Tổng thống Zelensky đã nhiều lần xuất hiện trong các sự kiện lớn của thế giới để đưa ra lời kêu gọi ủng hộ Ukraine. Nổi bật là lễ trao giải Grammy ở Mỹ vào tháng 4. Cùng ngày, Hội đồng Liên bang Thụy Sĩ vừa thông báo nước này đồng ý áp đặt các biện pháp trừng phạt của Liên minh châu Âu liên quan đến việc áp giá trần với dầu mỏ Nga. Thông tin được trang RT đăng tải. Thông báo của Hội đồng Liên bang Thụy Sĩ hôm 16 tháng 12 nêu rõ, những sản phẩm dầu mỏ của Nga được bán trên giá trần sẽ bị cấm vận chuyển vào nước này. Hồi đầu tháng, EU, G7, Australia và Na Uy đã đưa ra mức giá trần đối với dầu thô của Nga là 60 đô la trên một thùng. Theo đó, các doanh nghiệp phương Tây chỉ được phép mua dầu của Nga ở mức bằng hoặc thấp hơn con số trên. Thông báo được Thụy Sĩ đưa ra vào cùng ngày Liên minh châu Âu EU thông báo áp đặt gói trừng phạt thứ 9 nhằm với Nga. Sau khi nhận được sự chấp thuận của các thành viên của khối, các biện pháp mới bao gồm lệnh cấm hoặc hạn chế xuất khẩu đối với hàng hóa, công nghệ trong lĩnh vực dân sự, quốc phòng, hàng không, vũ trụ, đồng thời đưa thêm 168 doanh nghiệp Nga vào danh sách đen, phong tỏa tài sản 2 ngân hàng Nga và thu hồi giấy phép hoạt động của một số cơ quan truyền thông Nga.
Một thông tin đáng chú ý được giới truyền thông đang quan tâm vào ngày hôm qua. Mới đây, một đại diện của Nga ở Cộng hòa Trung Phi đã nhận một gói hàng và sau đó món quà này đã phát nổ trên tay, khiến vị quan chức này bị thương. Ông chủ của tập đoàn quân sự Wagner, Yevgeny Prigozhin, có mối quan hệ thân thiết với quan chức này. Trang AP dẫn bài đăng trên Telegram của ông Prigozhin cho biết, người đứng đầu Trung tâm Văn hóa Nga ở Cộng hòa Trung Phi, Dmitry Siti, trong tình trạng nghiêm trọng sau vụ tấn công. Ông Prigozhin cho biết, trước khi bất tỉnh, ông Siti đã nói rằng trong gói chất nổ có một mảnh giấy ghi dòng chữ, cái này là người Pháp gửi đến cho bạn, người Nga phải rời khỏi châu Phi. Ông chủ của Wagner đã cáo buộc Pháp gian dựng tấn công. Thứ trưởng Ngoại giao Nga, ông Mikhail Bonsadov, đã lên án vụ tấn công vào quan chức City và gọi đây là một hành động vô nhân đạo. Vị Thứ trưởng tuyên bố chính quyền Moscow sẽ nỗ lực hết sức để truy tìm những thủ phạm đứng sau vụ việc. Ông cho biết Moscow sẽ thực hiện các biện pháp an ninh bổ sung, nhưng sẽ không đóng cửa trung tâm văn hóa Nga ở quốc gia châu Phi. Ông Polanov nói, khả năng cao những sự việc này sẽ còn diễn ra, nhưng điều đó không có nghĩa là chúng tôi hoảng sợ và gói ghém đồ đạc bỏ chạy. Tập đoàn Wagner của ông Prigozhin đã đóng một vai trò tích cực trong cuộc xung đột ở Ukraine và cũng đã triển khai quân tới một số quốc gia châu Phi. Đây vốn là điều bị các nước phương Tây cáo buộc Moscow muốn mở rộng sức ảnh hưởng ở châu Phi. Chuyển sang các tin tức quốc tế nổi bật khác. Thưa quý vị, hôm 16 tháng 12, Bộ Ngoại giao Mexico cho biết các quan chức nước này và Mỹ đã có những cuộc thảo luận ở Washington để tiến đến một thỏa thuận về lệnh cấm nhập khẩu ngô biến đổi gen vào đầu năm 2023. Theo tuyên bố của Bộ Ngoại giao, các cuộc đàm phán sẽ tiếp tục trong thời gian tới để hai nước có thể đạt được thống nhất cuối cùng nhằm mang lại sự chắc chắn về mặt pháp lý cho tất cả các bên. Trước đó, sắc lệnh cấm nhập khẩu ngô biến đổi gen và thuốc diệt cỏ Glyphosate vào năm 2024 của Tổng thống Mexico, ông Andrés Manuel López Obrador đã gây tranh cãi. Các quan chức Mỹ cho biết Washington phải hành động theo thỏa thuận Mỹ-Mexico-Canada, USMCA, vì cho rằng sắc lệnh này sẽ gây hại cho nông dân của Mỹ. Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Mỹ Tom Vilsack và đại diện thương mại Mỹ Cartwright cho biết, phái đoàn Mexico đã trình bày một số sửa đổi tiềm năng để hai bên có thể giải quyết những mâu thuẫn phát sinh từ sắc lệnh của Tổng thống Mexico. Hãng tin Semafor cùng ngày đã cho biết, giám đốc điều hành văn phòng đại diện của tỷ phú Elon Musk đang tìm kiếm các nhà đầu tư mới có thể góp cổ phần vào mạng xã hội Twitter. Giám đốc Jay Butcher, cũng là người quản lý tài chính cho ông Elon Musk, đã liên hệ với các nhà đầu tư tiềm năng trong suốt một tuần qua để chào bán cổ phiếu của Twitter với mức giá 54,2 đô la Mỹ trên một cổ phiếu. Đây cũng là mức giá mà ông Musk mua vào để trở thành ông chủ của công ty truyền thông xã hội như hiện nay. Tuần này, ông Elon Musk cũng đã bán 3,6 tỷ đô la cổ phiếu của Tesla. Trong khi đó, Twitter đang chứng kiến các nhà quảng cáo bỏ chạy do lo ngại về cách mà ông Musk kiểm soát các bài đăng sẽ ảnh hưởng đến doanh thu và khả năng trả lãi cho khoản nợ 13 tỷ đô la Mỹ của vị tỷ phú này đã vay để mua lại công ty. Một nhà đầu tư của Tesla, ông Ross Gerber, tiết lộ đã bỏ ra hơn 1 triệu đô la vào Twitter trong vòng gọi vốn ban đầu của nhà tài phiệt Elon Musk. Tối ngày 15 tháng 12, ông đã được đại diện của Elon Musk liên lạc để bàn về một vòng gọi vốn tiếp theo. Hiện cả Twitter và ông Elon Musk đều không đưa ra bình luận nào về thông tin trên. Cũng trong ngày 16 tháng 12, Reuters dẫn thông báo của Liên Hợp Quốc cho biết nữ diễn viên Hollywood Angelina Jolie sẽ ngừng đảm nhiệm vị trí đặc phái viên của cơ quan tị nạn Liên Hợp Quốc UNHCR, nhưng vẫn tiếp tục công việc của một nhà hoạt động nhân đạo quốc tế. Cùng ngày, Angelina Jolie cũng đã ra tuyên bố chính thức về việc thôi làm đặc phái viên của UNHCR và rời khỏi cơ quan này. Cô nói, sau quãng thời gian dài làm việc với Liên Hợp Quốc, tôi nhận ra đã đến lúc bản thân phải làm những công việc khác như tham gia trực tiếp vào việc hỗ trợ những người tị nạn và các tổ chức tại địa phương, đồng thời vận động kêu gọi các biện pháp giải quyết vấn đề của họ. Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn Filippo Grandi đã gửi lời cảm ơn đến nữ diễn viên vì sự tận tâm cống hiến mà cô đã dành cho những người tị nạn. Angelina Jolie đã thực hiện hơn 60 nhiệm vụ trong suốt 21 năm làm việc cho UNHCR. Cô trở thành đặc phái viên của cơ quan này từ năm 2012. Trong khuôn khổ các sứ mệnh năm nay, cô đã đến Yemen và Ukraine để gặp gỡ những người tị nạn.
Theo ước tính của UNHCR, hơn 100 triệu người trên thế giới đã phải rời bỏ nhà cửa do bạo lực, xung đột và bị ngược đãi. Liên quan đến vụ việc mẹ đỡ đầu của Thái tử William, bà Susan Hursday bị tố có hành vi phân biệt chủng tộc đối với một phụ nữ da màu. Mới đây, Cung điện Buckingham cho biết bà Hursday đã gặp mặt và gửi lời xin lỗi đến nạn nhân. Cung điện Buckingham đã mô tả những bình luận của bà Hursday đối với bà Ngozi Fulani, người đứng đầu tổ chức từ thiện chống bạo lực gia đình Sister Space, tại một bữa tiệc hoàng gia vào cuối tháng trước là không thể chấp nhận được và vô cùng đáng tiếc. Thông báo đồng thời cũng có đoạn bà Hursday và bà Fulani đã có buổi gặp gỡ đầy ấm áp và thấu hiểu nhau hôm 16 tháng 12. Trước đó, bà Fulani chia sẻ trên Twitter rằng bà đã phải nhận các câu hỏi từ bà Hursday như: cô mang quốc tịch nào, cô thực sự đến từ đâu, hay cô đến từ vùng nào của châu Phi. Ngay sau khi bê bối nổ ra, mẹ đỡ đầu của Thái tử William đã xin từ chức cố vấn Hoàng gia Anh. Vụ việc trên đã khiến Hoàng gia Anh chịu thêm nhiều áp lực khi đang phải đối mặt với loạt cáo buộc phân biệt chủng tộc từ cặp vợ chồng con trai thứ hai của vua Charles đệ Tam là hoàng tử Harry và cô vợ Meghan. Cùng ngày, vua Charles đệ Tam đã đến thăm một trung tâm cộng đồng Do Thái ở thủ đô London, Anh. Tại đây, nhà vua đã thể hiện khả năng nhảy múa của mình. Trước sự cổ vũ của đám đông xung quanh, vua Charles đã vui vẻ khiêu vũ cùng với những thành viên của trung tâm cộng đồng người Do Thái. Chuyến thăm của nhà vua diễn ra khi nơi đây đang chuẩn bị cho ngày lễ Hanukkah, truyền thống của người Do Thái, bắt đầu từ Chủ nhật tuần này, ngày 18 tháng 12. Tuần qua, quốc vương và các thành viên Hoàng gia Anh đã trải qua những ngày đầy biến động khi phần thứ hai của loạt phim tài liệu của hoàng tử Harry và cô vợ Meghan Markle lên sóng Netflix. Trong 3 tập cuối, vợ chồng con trai thứ hai của vua Charles đệ Tam đã một lần nữa đưa ra lời cáo buộc phân biệt chủng tộc chống lại gia đình mình. Đến nay, Hoàng gia Anh vẫn từ chối bình luận về loạt phim tài liệu của hoàng tử Harry. Thưa quý vị, thủy cung Aquarium tại thủ đô Berlin, Đức nổi tiếng là thủy cung đứng lớn nhất thế giới. Thế nhưng thủy cung khổng lồ này mới đây đã bị vỡ, làm tràn 1 triệu lít nước và khiến 1.500 con cá chết. Theo Reuters, vụ việc xảy ra vào 6 giờ ngày 16 tháng 12 theo giờ địa phương. Sau sự cố, một phần của khu phức hợp giải trí trên phố Carlinestra, nơi thủy cung Aquadome tọa lạc, bị hư hại, trong khi 2 người được ghi nhận bị thương trong vụ việc. Trong thông báo cùng ngày, công ty sở hữu thủy cung Aquadome là Union Investment Real Estate cho biết nguyên nhân dẫn đến vụ việc chưa rõ ràng. Ông Almut Neumann, một quan chức phụ trách các vấn đề môi trường của Berlin, nhận định có thể việc nhiệt độ giảm xuống âm 10 độ C trong đêm hôm trước đã gây ra các vết nứt trên bề mặt kính của thủy cung và chúng bị vỡ ra dưới áp suất lớn của nước. Aquarium là một bể cá hình trụ lớn nhất thế giới với chiều cao 14 mét. Sự việc ngoài ý muốn khiến thủy cung biến mất chỉ sau một đêm đã để lại nỗi nuối tiếc cho du khách trong và ngoài nước. Trở lại khu vực châu Mỹ, mới đây Reuters đưa tin giữa lúc Peru chìm trong khủng hoảng chính trị và các cuộc biểu tình bạo lực phản đối chính phủ mới bùng nổ trên khắp đất nước, nhiều du khách bị kẹt lại ở quốc gia Nam Mỹ này đang tìm cách rời đi. Tại làng Chuca thuộc vùng Andean, nhiều du khách đã xếp hàng chờ lên xe buýt để đi về thành phố Cusco, sau đó đáp chuyến bay trở lại thủ đô Lima của Peru. Đôi vợ chồng Kile Jung và Tania Gates đến từ Chicago, Mỹ, cho biết họ đã mắc kẹt ở thị trấn Machu Picchu kể từ ngày 12 tháng 12. Cặp đôi phải đi bộ trong 7 giờ đồng hồ để đi đến được Chica và đón chuyến xe buýt do những người biểu tình đã chặn tuyến đường sắt nối liền hai thị trấn. Các cuộc biểu tình tiếp tục diễn ra trên khắp lãnh thổ Peru sau khi cựu tổng thống Pedro Castillo bị lật đổ đã làm dấy lên các cuộc biểu tình giận dữ. Người dân Peru kêu gọi tổ chức bầu cử, đóng cửa quốc hội và hội đồng lập hiến, đồng thời tân tổng thống Dina Boluarte phải từ chức. Các tuyến đường chính bị phong tỏa và sân bay buộc phải đóng cửa. Tại thành phố Cusco, khách du lịch và người kinh doanh đều phải chịu tác động của các đợt biểu tình. Trong khi tại vùng hồ Titicaca, một số du khách nước ngoài đã tìm cách rời khỏi Peru bằng thuyền để đến quốc gia khác là Bolivia. Chúng tôi đang mất tiền và mất khách hàng. Điều này sẽ ảnh hưởng đến cuộc sống rất nhiều vì Giáng sinh đang đến gần. Người Peru chúng tôi chủ yếu dựa vào du lịch. Với tình hình này, cuộc sống sẽ ngày càng khó khăn hơn.
Thưa quý vị, chỉ còn chưa đến một ngày nữa, trận chung kết World Cup Qatar 2022 giữa đội tuyển Argentina và Pháp sẽ diễn ra. Trong bối cảnh đó, tại thành phố Rosario của Argentina, quê nhà của Lionel Messi, sự phấn khích đang dần dâng lên trong mỗi người dân ở đây, với sự mong đợi rằng chân sút vàng của đất nước sẽ dẫn dắt đội nhà đạt được chiếc cúp World Cup 2022, như những gì mà huyền thoại Diego Maradona đã làm vào 36 năm trước. Nằm cách thủ đô Buenos Aires 300 km về phía bắc, trên bờ tây của sông Paraná, thành phố Rosario là nơi chứng kiến Messi lớn lên và chập chững chơi bóng. Hiện nay, hình ảnh của nam cầu thủ ở khắp mọi nơi trong thành phố này. Nổi bật là chiếc áo đấu số 10 khổng lồ, dài 18 m, rộng 12 m, được dệt bằng tay, hay bức chân dung khổng lồ của Messi phủ kín một mặt của tòa nhà chung cư cao 69 m. Bà Alejandra Piletra vừa khoe những bức ảnh bà chụp với Messi thời niên thiếu, vừa chia sẻ về chân sút 35 tuổi rằng lúc còn nhỏ, cậu ấy là một đứa trẻ cực kỳ vui vẻ và hồn nhiên. Cuộc đời của Messi đã dành cho bóng đá. Cậu ấy tài năng và khiến tất cả chúng tôi tự hào. Cậu ấy xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp nhất. Trận đấu với Pháp vào ngày 18 tháng 12 là trận chung kết World Cup thứ hai và nhiều khả năng nó là cuối cùng của Messi trong sự nghiệp. Đây cũng có thể là nơi chứng kiến Messi lần đầu tiên chạm vào chiếc cúp của đấu trường bóng đá danh giá nhất hành tinh, điều mà huyền thoại người Argentina mong mỏi bao lâu nay. Trong khi đó, tại một sở thú ở thành phố Rio de Janeiro của Brazil, các nhân viên vừa tổ chức một buổi tiệc mừng sinh nhật cho chú sư tử tên Simba, khi nó bước sang tuổi thứ 14. Trong khi Simba thưởng thức món ăn khoái khẩu của mình trong ngày đón tuổi mới, các du khách đã hát Parabéns pra Poké, bài hát chúc mừng sinh nhật phiên bản tiếng Brazil để chúc mừng con vật. Hoạt động này là một phần của chương trình được sở thú Bioparque do Rio áp dụng nhằm đảm bảo phúc lợi động vật và đáp ứng nhu cầu hành vi của các loài, hay còn được gọi là đa dạng hóa môi trường sống cho động vật hoang dã trong môi trường nuôi nhốt. Theo các nhà sinh vật học tại sở thú, điều này sẽ giúp các loài vật trở nên năng động và khuyến khích chúng khôi phục bản năng tự nhiên. Simba chuyển đến sở thú ở Rio từ bang Santa Catarina vào năm 2016. Sau khi sở thú này được nâng cấp, nó cũng có một chuồng mới được thiết kế đặc biệt, mô phỏng chân thực nhất nơi loài sư tử sống trong tự nhiên. Thưa quý vị, Rudo Valentino được biết đến là một chú đời ươi già nhất Bắc Mỹ, vừa đón tuổi mới thứ 45 của mình tại sở thú Houston, Mỹ, thông tin được Reuters đăng tải. Nhân viên sở thú Houston đã mô tả Rudy Valentino là một chàng trai khá đặc biệt khi nó sống lâu hơn tất cả những con đười ươi đực sống trong môi trường nuôi nhốt ở khu vực Bắc Mỹ. Rudy đã sống tại sở thú Houston từ năm 1978. Thông qua các dữ liệu do các vườn thú trên khắp thế giới báo cáo về Hiệp hội Vườn thú và Thủy cung quốc tế, chúng tôi tin chắc rằng nó là con đười ươi đực già nhất lục địa. Tuy nhiên, Rudy hiện không phải là con đười ươi sống lâu nhất ở sở thú Houston. Vinh dự này thuộc về Chene, một con đười ươi cái 50 tuổi. Đười ươi cái thường có tuổi thọ cao hơn so với con đực, do những con đười ươi đực hay gặp các vấn đề về sức khỏe như bệnh tim. Đười ươi là một chi vượn lớn bản địa sống trong các khu rừng nhiệt đới thuộc Indonesia và Malaysia. Một con đực trưởng thành có thể cao 1m4 đến 1m8, nặng 75 kg, với tuổi thọ trung bình từ 35 đến 45 năm. Đười ươi có 3 loài là đười ươi Borneo, đười ươi Sumatra và đười ươi Tapanuli. Tất cả hiện được xếp vào diện cực kỳ nguy cấp. Nguyên nhân khiến số lượng loài của chúng suy giảm trong tự nhiên xuất phát từ các hoạt động của con người như săn trộm, phá rừng và buôn bán trái phép. Ở phần cuối của chương trình sẽ là những hình ảnh về không khí Giáng sinh nổi bật trên thế giới. Thưa quý vị, thủ đô Bogota của Colombia vừa chào đón mùa lễ hội cuối năm bằng vở nhạc kịch được đầu tư hoành tráng mang tên The Tree of Abundance. Hôm 16 tháng 12, khoảng 8.000 người đã tập trung về quảng trường trung tâm thủ đô Bogota để thưởng thức vở nhạc kịch The Tree of Abundance do các diễn viên nghệ sĩ xiếc và dàn nhạc giao hưởng cùng thực hiện. Tác phẩm được dựng dựa trên một câu chuyện ngụ ngôn địa phương kể về một ngôi làng phải đối mặt với tình trạng khan hiếm tài nguyên sau 7 năm sử dụng lãng phí. Cũng có mặt tại buổi diễn, thị trưởng Bogota, Claudia Lopez cho biết, tình tiết của vở kịch là những gì mà Bogota đã trải qua.
Nhưng người dân thủ đô có khả năng vượt qua khó khăn và tận hưởng sự sung túc. Các suất diễn The Tree of Abundance sẽ phục vụ cho công chúng thủ đô và khách du lịch hàng ngày. Thưa quý vị, Giáng sinh vốn là một lễ lớn đối với những người theo đạo Công giáo và ngày nay đã trở thành một sự kiện mà bất kỳ ai trên thế giới đều mong đợi, bao gồm cả những người sống trong hoàn cảnh ngặt nghèo như ở Ukraine, quốc gia đang phải trải qua cuộc xung đột tồi tệ nhất châu Âu từ Thế chiến thứ hai. Một video tổng hợp dài 2 phút được một quan chức Bộ Nội vụ Ukraine đăng tải trên Twitter ghi lại khoảnh khắc người dân nước này nhảy múa, ca hát cho đến làm bánh quy chào đón mùa lễ hội cuối năm trong hầm tránh bom đang gây sốt mạng xã hội, thu hút sự chú ý lớn của cộng đồng quốc tế. Và những hình ảnh này cũng sẽ thay cho lời kết của chương trình chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.